Lớp chương trình IB em cũng học luôn, vẫn học xài lại cái đó rồi. Thì quadratic mình factor nó nè, rồi sau đó mình solving nó nè. Đó, có rất là nhiều cách để làm. Thì mình học đi học lại, học đi học lại rất là nhiều lần cái chuyện này. Ok, rồi. Bây giờ thầy sẽ nói qua về cái nội dung học. Để coi như thầy nắm được rõ là em đang gặp vấn đề đó là quadratic thôi. Thì nội dung học của mình là thầy cũng nhảy rất là lộn xộn vô trong cái nội dung ở đây. Thì thầy sẽ cố gắng kiếm những cái topic nào đó mà em đã học lúc trước, giống như thầy ôn lại, vừa ôn lại mà vừa dạy luôn những cái phần mới. Ok, thầy sẽ review lại những cái topic nào nha. Bây giờ những cái topic chắc chắn em đã học nè, là cái chapter 1. Rồi, em có sách này rồi đúng không? Dạ rồi. Chapter 1 này nó nói về cái expansion và factorizations. Thì cái thằng này, cái đây là kiến thức cũ nè. Ví dụ là distribution law nè. Distribution law là cái gì em hiểu không? Nhớ không? Hình như là Nhân phân phối đó, đúng không? mấy cái mà giống nhau hay sao đúng không ạ? Nó không phải, cái distribution law tức là em nhân vô cho một cái cụm đó, con số nào đó em nhân vô cho một cái cụm nào đó. Rồi, để thầy mô tả ha. Cái đó nói chung là nó cũng đã học rồi mà mình không có biết tên gọi của nó thôi. Âm thanh, hình ảnh em thấy ổn không? Dạ ổn. Nếu có gặp vấn đề gì thì em cứ nói thầy nhé. Học sinh của thầy ở trường em rất là nhiều đó. Học sinh lớp mấy vậy thầy? Chắc là lớp tuổi của em là lần đầu tiên, tại vì IGCC đổ lên thôi. Nhưng mà chắc có một bé này rất là nổi tiếng về cái hình ảnh xấu thôi. Chắc em biết. Anh đó tên là Andy, biết Andy không? Dạ lớp 12 đúng không? Năm nay sẽ lên lớp 13. Bé cao cao đó. Biết đâu. Dạ biết. Học sinh của thầy. Rồi em gái của Andy thì cũng học thầy luôn, nhưng mà bây giờ thầy không dạy nữa. Trước đó thầy dạy rất là nhiều đứa ở trường em, một đống luôn. Rồi ok. Distribution law nó như thế này tại vì cái này là em đã học rồi, thầy chỉ nói lại thôi. Giả sử thầy có một cái cụm bên trong đây và thầy distribute thì coi như người ta gọi là distribution law đó. So we have A times B plus A times C. It's called distribution law. Vậy đó. Vậy xong rồi đó. Đó. Thì cái chapter 1 này nè, nó ôn cho mình về cái vấn đề này, những cái vấn đề cũ mà mình đã học. Rồi, product thì cái thằng này chắc nếu mà em nhân vô thì em không có gặp vấn đề gì đúng không? Dạ không. Rồi, different to square thì cái thằng này là bắt đầu mình mới học cái mới. Thì em đã từng tiếp xúc nó rồi nhưng mà không kỹ thôi. Rồi, perfect square expansion thì cái này cũng mới luôn. For expansion thì nó phức tạp hơn. Rồi, big factor là gì không em? Dạ biết. Factor là những cái gì đó chung đúng không? Từ hai cái yếu tố nào đó, người ta gọi là factor. Rồi, factorize với common factor. Factorizing tức là công việc mình đi tuyển factor và mình lấy cái factor chung ra ngoài. Different to square, factorization rồi perfect square. Thì cái chapter 1 này nè, nó rất là khó ở chỗ là cái việc mình làm nó hơi cực chút xíu và lao động rất là nhiều. Nhưng mà học xong cái chapter 1 này mình sẽ có một trang bị kiến thức rất là đầy đủ để mình lên cái phần khác. Rồi, thì xong chapter 1 thầy sẽ nhảy qua cái thứ phức tạp hơn. Đó là chapter
chapter 10. Đây, người ta gọi là topics in arithmetic. Biết arithmetic là cái gì hả? Không. Arithmetic có nghĩa là nó như là cấp số vậy đó, gọi là cấp số cộng nha, gọi là cấp số cộng. Nhưng mà cái này nó nói đơn giản về những vấn đề đơn giản thôi, không có phức tạp lắm. Ví dụ như là percentage em đã biết nó rồi đúng không? Percentage của một vấn đề nào đó thì so we get được cái how many parts of cái whole number đó đúng không? Profits and loss, cái này liên quan đến business một chút xíu, nhưng mà trong IG sau này mình vẫn học cái thằng này và nó cho những cái bài liên quan đến economic khá nhiều, liên quan đến applications. Rồi, tiếp theo thì mình nói về những vấn đề liên quan đến business nhiều hơn nữa, như là simple interest nè. Simple interest là giống như là tính tiền lãi đó. Tính tiền lãi. Nhưng mà sau này mình sẽ nói kỹ hơn. Rồi tiếp theo là reverse, rồi multiply of change percentage and compound growth. Thì nó cũng liên quan đến số tiền mình bỏ vào tiền lãi ngân hàng, gain được bao nhiêu đó nha. Rồi, tiếp theo mình sau đó thầy sẽ dạy cái chapter 16. Thì cái thằng này liên quan đến fraction. Fraction ngày xưa mình học rồi, mình có simplify fraction, multiply rồi cộng trừ những chia fraction rồi đúng không? Thì nó cũng gọi là không khó, nhưng mà nó sẽ hay gặp mistakes. Thì để giảm bớt những mistake đó thì mình cứ làm thật là nhiều bài thì mình giảm bớt những cái mistake đó ha, mình sẽ có được cái cảm giác nào đó cho nó nha. Rồi thì đến phần tiếp theo thầy sẽ chuyển sang một chút xíu về function. Thì function đó là cái chapter 14. Ok, chapter 14 nói về cái straight line. Rồi, có nghe qua straight line chưa? Dạ rồi. Straight line thì nó kiểu như là một cái đường thẳng. Thì một đường thẳng nó sẽ có những yếu tố nào để mình biết, và mình sẽ làm quen được với y-axis and x-axis diagram nó nào. Thì cái này mình sẽ sử dụng viết để mình vẽ ra rất là nhiều. Thì ok, cách học như thế này thì mình đã học online rồi, cho nên vậy có cần sách viết vở không? Có nha, vẫn có bình thường. Thì thầy khuyên đó là sử dụng sách vở viết. Khi mà thầy bắt em làm câu nào đó thì em cứ làm đúng câu đó và em chịu khó ghi trang lại thôi, không cần phải ghi gì cho nhiều dòng. Ok, ví dụ câu số 2 trang 59 em ghi 2 page 59, rồi em có được cái vị trí của nó là được rồi. Rồi em cứ viết ra, làm ra. Sau đó sao? Tại vì thầy không có ở đó cho nên là phải chụp qua gửi cho thầy, thì em cứ dùng Zalo chụp lại rồi sẽ check lại, thì mở ra check lên thôi. Nó cũng không gọi là mất quá nhiều thời gian, nhưng mà cũng khá là nhanh nha. Rồi sau đó ví dụ như học xong thầy sẽ cho bài tập về nhà, thì thầy cũng đánh dấu cho em, hoặc là em viết vô làm câu nào đó bao nhiêu câu, rồi ở trang nào thì cũng vậy luôn. Rồi sau đó em làm xong thì đến giờ hoặc là trước giờ hay gì đó, hoặc là em không cần phải làm xong hết, miễn là làm được câu nào hay câu đó thì cứ gửi qua cho thầy để thầy check lại. Nhưng cái sách này ở cuối trang em nó có đáp án, thì nếu em đã check đáp án đúng hết rồi đó thì thôi khỏi cần em nói thầy là đúng hết rồi thầy, không cần cả. Nhưng có những câu mà em không có hiểu, hoặc em làm đúng mà em chả hiểu gì hết, cần thầy review lại hay là cần thầy nói lại thì ok, thì thầy sẽ giảng lại câu đó. Còn những câu đúng thì thôi dẹp, khỏi hỏi nữa để tránh mất thời gian. Rồi thì cách học là như vậy thôi, không gì cả. Ok thì bây giờ hôm nay thầy sẽ đi vô cái topic đầu ha, trang 31. Thì cái này rất là cơ bản, vô cùng cơ bản luôn. Thì cái này á, đôi khi nhớ nha, em phải có một cái cuốn sách để viết nói chung là chém gió, rồi viết công thức, rồi viết những cái bài tập mà thầy gửi cho. Còn một cuốn sách đó là chỉ riêng cho homework thôi.
để cho nó clean một chút xíu, tức là sách học là sách khác, còn sách homework homework khác ha. Là phải có hai cái note, một note là chém gió viết tùm lum tà la nháp nhiếc gì cũng được luôn, nhưng mà chỉ có trong đó thôi. Còn một cái note thì em phải sử dụng nó để làm homework và không có làm gì trong đó nữa, chỉ làm homework thôi, phải chụp quay lại cho thầy. Rồi, ok thì khởi đầu chapter 1 distribution law thì em cũng không cần biết distribution law do trong vở xuống, nếu em thích thì cứ viết, nhưng mà có những công thức thì bác em viết thì phải em viết vô lại nha. Rồi thì có cái em cứ viết công thức này lại cho thầy, thì mình đã học rồi nhưng mà mình viết lại cho nó hệ thống lại thôi. Rồi em ghi luôn là distribution law luôn, tiện rồi ghi vô cho thầy. Ok thì cái công thức này nó rất là đơn giản và cũng không có gì khó cả, và nó rất cơ bản từ trước giờ. Nhưng mà cái sách này nó cố tình nó giải thích theo một cái hướng hay hơn, một cái hướng có tính hình học hơn, thì nó kiểu dạng là mô tả bằng phương pháp hình học nè. Thì cái này em có thể đọc, nhưng mà không cần đọc cũng được, mình đi vô luôn một cái bài cụ thể và mình làm. Cái này có thực sự nó có khó mà mình phải làm nhiều không? Thực tế không có bài nào gọi là không nên làm cả, tất cả những bài mình nên làm. Thì mình dành thời gian càng nhiều cho nó thì mình sẽ có vững kiến thức về vấn đề đó, để mình tránh làm những cái bài khác nó bị này nọ. Thì bây giờ mình xem qua example 1 ha, thì nó làm cũng rất là đơn giản thôi, không gì khó cả. Nhưng sẽ có những cái câu mà nó hơi khác một chút xíu khiến cho mình bị confused. Giả sử câu C. Thì cái câu C này nè, nó có một cái giá trị đó là minus x, minus 2x, right? Thì minus 2x khi mà em multiply vô bên trong đó bằng phương pháp distribute á, thì mình nên cẩn thận. Em thấy nó làm câu C nè, cái hàm số trừ 3 á, thì nó ghi là x plus minus 3. Em có bao giờ nghe cái chuyện này chưa? Dạ chưa. Ok, ví dụ như x minus 3 thì nó có thể viết là x plus negative 3. Cái này gọi là negative 3 thì đúng hơn là minus 3. Thì tại sao nó có quyền như vậy? Tại vì plus cho một cái minus thì chả khác, plus cho một negative thì chả khác gì mình minus cho số đó, đúng không? Đó, vậy thôi. Vậy tại sao người ta cất công làm như thế này để làm cái gì? Mình xem nha. Khi mà mình thêm minus 2x vô x thì không có gì cả, nó vẫn ra như thế này. Rồi, nhưng mà khi mà minus 2x to minus 3, we get được là minus và minus nó sẽ chống lại với nhau. Khi mình chống lại với nhau thì mình có được gì? Plus, đúng không? Tại vì minus nhân cho minus hay là minus chia cho minus, mình sẽ có được plus. Vậy thôi. Got it. Rồi. Thầy giảng lại đâu thầy. Bây giờ nói lại ha, em thấy thì cái nó bất đơn giản nhưng mà mình không để ý thì mình sẽ rất là rối. Ok, bây giờ mình có là minus 2x, nó là một cái term, được chưa nào? Mình nhân vô trong x thì nó sẽ là 2 minus x square. Có gặp vấn đề gì không? 2 minus x square, dạ không. Rồi, còn minus 2x times 2 minus 3, we get to positive hay là plus 6x. Because we have 2 minus in 2 terms. We have 2 minus 2x and minus 3. Minus we times to minus, we get the positive number, okay, or positive term. Okay, so I get another example. Show you. Here we have minus 1 times 2x minus a. So we just
distributable into the term in the bracket, so we get -1 times to x and +2 -1 times to -a. But carefully, I recommend you use the bracket one to cover the -a let's make mistakes, because if you take minus times the minus, you get positive. And then we have -x, and we have, because minus times the minus, we get positive, so we have the positive a. And that is the end of results. Nhưng mà viết được là viết được là -1x and 1a, right? Yes. Okay. But if you want to shortly, you just doesn't want to make too many complete like this, just do it. Like you times to -1 to x, get -x, okay? And then you times to -1 to -a, we get positive a. Just this. Chưa nào? Em sẽ làm trong não của mình luôn là -1 times -a thì get được positive a. Thế thôi. Chưa nào? Đó này thì thầy split nó ra để em thấy rõ ràng tại sao là như vậy. Thì đó là lý do của mình. Lý do mà tại sao ra được positive a. Got it? Yeah. That reason. Rồi thì chỉ có câu C thôi là nó gặp hơi lộn xộn một chút xíu, và mình sẽ đi move on to the example 2. So we continue looking to the question A. The question A, we have two brackets, right? We have two brackets and we have the number in front of the bracket must be distributable. Sure. So the question A, they do it, they just distribute for each bracket and get the all number after open bracket. So, and then the next one, they simplify those things. How to simplify? Thì khi mà simplify em phải xem xét là số thì mình sẽ lược bỏ với số với nhau, nhưng mà x thì mình sẽ lược bỏ x với nhau, được chưa nào? So we have 6x and -3x. We get 3x. Do you have a question about this? No. So we have -2 plus 15, we get 13. And then the question B. This question B is more complicated, but it's also easier. Em nhìn vô đây là mình có được cái -2 ở đây thôi, là cái thứ mà nó khó và khiến cho mình bị confused. Thì khi mà -2 giống như ở trường hợp ở trên đây á, -2x ở đây á, mình nhân vô thì get được cái thằng này. Thì cái thằng này mình cũng làm giống vậy, nhưng mà mình sẽ bị confused là cái cộng phía trước này không có ảnh hưởng, bởi -2 thì nó cũng không ảnh hưởng gì cả, mình cứ viết lại như bình thường thôi. So we get được là cái term ở trên á thì nó vẫn có như vậy, nhưng mà term ở đây thì mình phải viết đúng dấu của nó. So we had -2x times 2 we get -10x. And then -2x times to -x, we get a positive 2x squared. Yeah, the question about it. So, and then we simplify in the same term. Which same term? Okay, we don't have the number, but we have the term that contains x and x. We simplify together, get it -11x. Okay? And then we have this term that contains x squared and x squared. Then we simplify. So this term is 2x squared and this term is positive 2x squared. So we plus each other, we get 4x squared. Any question about it? No. Okay. So I give you cái này mình không làm trong vở bài tập nha, vở homework đó, mình sẽ làm trên cái trong cái vở mình chém gió nói chuyện ha. Just for me the question D and H, exercise 1A, exercise 1.
Là nguyên cái luôn đúng không thầy? T and S thôi. Thì cái thằng này thầy sẽ mở đằng sau ở đây nó có answer nằm cuối này. Bông. What? T and S which T and S. Okay. T and S ABC T and H. Okay, I have a question. I have a result. The answer T and S on the fourth question 8. Rồi, làm T and S thôi, không cần làm nhiều. Con làm xong con chụp hình gửi thầy đúng không? Okay, no, the reason is because I have the answer. Just check the answer is correct or not. The answer D is x minus 3, right? Yeah. And the question H is minus 6x squared plus 6y squared. Yeah. Correct? Okay. Yes. So we move on to more complicated. It's not really complicated, but it must be do more. Okay, you can do the question F to F, just to F. Okay. Yeah, right. So I'll check the question. 2F, the answer is 6x minus x squared. You did it right? No. Okay, let me check. On the question F to F. Yeah, right. We have the right answer. Okay, right. So the first, you must be multiply the 2x into this bracket, right? And then we get the expanding, and then you should simplify those things that had same term about x value. Okay, let me show you. We have 2x and the brackets e 3 minus x, and we have more terms that 2 square. Okay, you let me clear. You must be clear that this bracket multiply by 2x, but this term doesn't relate to 2x. It is independent plugged into this. Okay, tức là em không được sử dụng này nhân vô đây, tại vì cái thằng này chỉ nhân cho mỗi cộng này thôi. Okay, and then we get 6x, and we have positive 2x times 2 minus x, we get 2x squared, right? Yeah. And then again, right again, the last term,
Okay, so we look into the expressions. We have the same term about x squared. We have minus x, minus 2x squared and 1x squared. So we simplify those into, so we get 2 minus 2 plus 1, we get 1, sorry, we get minus 1. And write down the x squared, right? Yeah. And another we just write out the so 6x. Yeah. Oh, you just forget about simplify. Get good. So you get this right? Yeah. Okay. Okay, 2 more question. Another question, question 2i. Question 2i. Okay. Yeah, right. Okay, so we will check the answer. 2x squared minus 10x. Yeah. Get it right? Yeah. And the next one, the question 3, we have the 2 bracket. So look into the sample. You must pretend it's bracket and carefully simplify it. Okay. So to the first one, easily question A, and then you do the question E, and A, then E. Okay. I finished. So check the question A. We have 5x minus 2. Yeah.
Did you Oh simplify? yeah, đúng rồi. Minus 2, yeah, correct. And then the question E we have minus y and minus 10. Correct. Good. Okay, and move on to another topic. We more complicated. We have two brackets. We should have two brackets that time together. So what we use in distribution? Okay, cái thằng này mình sẽ sử dụng phương pháp distribution law, nhưng mà sử dụng distribution law này á, nó phức tạp hơn chút xíu và mình phải làm nó cẩn thận hơn chút xíu thôi. Thì trước đó mình chỉ có một con số đứng trước một cái bracket, right? Nhưng mà cái thằng này là một bracket nhân cho một bracket. Thì tuy cái thằng này mình đã làm cũng vài lần rồi, nhưng mà mình sẽ nói kỹ hơn một chút xíu thôi. Và mình sẽ cẩn thận hơn về size của nó. Mấy cái dấu của nó thì mình sẽ dễ làm sai ha. Thì ok, so you write it down, the formula, and then you just box it. Okay. Okay, so we look into the example 3. Expanding and simplify. Okay, what does mean expanding? Expanding does mean you open the bracket, thus use the distribution law to open it, and simplify must be shortly. It's a same term, but I'll take the common same term. Okay, so first it must be expanding that bracket. So how to use? Thì mình sẽ sử dụng cái này, công thức này. Cái công thức này thì sẽ giảng lại cho em, nó cũng không có gì khó mà mình lưu ý thôi, chút xíu thôi. Thì ở đây mình sẽ có là A nhân cho cái cộng này, mình sẽ có là A nhân C và cộng cho A nhân D. So we get A, C plus C, G. So another one, we have positive B times C plus positive B times D. So we get those things. Ok. Giống như trường hợp này thì nó cũng không có gì khó cả, nó cũng đơn giản như vậy thôi. And then mình sẽ xem ha. We have the first term in the first bracket, get x. Return to open the second bracket. In that term, have x minus x times x get xx, and plus x times to x to get to x. And another thing, we have the second term in the first bracket times to two term in the second bracket, get this one. And then we simplify. Em có thể làm luôn dòng thứ hai, còn dòng thứ nhất này nó diễn giải cho em thấy thôi. You pretend that she show you. Ok, em có thể làm luôn là hàng thứ hai, and then we simplify, get the final result. Thì cái này rất là đơn giản, không gì khó cả, nhưng mà chuyển sang cái sample khác mình xem nhé. Bắt đầu có dính dấu âm, thì dấu âm thì đâu sao đâu, vẫn như vậy, mình cứ làm bình thường thôi. Thì mình text the first term in the first bracket times to two term in the second bracket, we get this one. Nhưng mà nhìn ở đây thì mình sẽ có là 2x này mình nhân cho trừ 2 thì cho ra được trừ 4 thôi. Không phải đâu, bình thường, không gì cả. Another one, we take the second term times to two term second bracket, get được cái chỗ này thì lưu ý 1 nhân trừ 2 là trừ 2. And then simplify, just simplify the same term. Thì em thấy trong này nó có rất là nhiều term, thì mình phải phân chia ra một cách rõ ràng. Ở đây mình có 6x square, cái term này thuộc là thuộc x square, cho nên nếu có thằng nào có x square thì mình gom lại, nhưng mà không có mình để đó thôi. And the other thing we have the term that we have x square, x. So we combine it together, we get the minus x. And the last term doesn't have x, that's the constant term, a minus 2. The minus 2 is only the constant term, so get right it again. Okay, done.
Any question about this example? No. Rồi, cái example 5 thì nó hơi đặc biệt chút xíu và mình lưu ý cho nó nha. Thì em thấy cái example 5 thì cái thằng này là x cộng 3. Nhưng mà cái second bracket we have the x minus 3. Thì em thấy nè, nó sẽ ra được thông tin như thế này, mình cứ nhân vô bình thường. And then we get được cái thằng này. Thì câu B em thấy cũng vậy luôn. Thì 3x minus 5 and 3x plus 5. Cái term nào đứng trước nào, cái bracket nào đứng trước cũng được hết, nhưng mà nó cùng một kiểu, đó là trừ sau đó mình cộng. Mình có hai cái term kiểu như vậy thì em thấy cái kiểu của nó là ra được cái này. Thì thầy phân tích thêm cho em ở đây, tí nữa mình sẽ nói kỹ hơn. Thì hồi nãy cái term của mình là x minus 3 and x minus plus 3. Thì sau khi em làm ra thì nó sẽ là x square minus 9, right? Another one we have 3x plus 5 times to 3x minus 5. And then we get okay, I remember exactly 9x square and minus 25. Okay. So, em để ý xem nó có gì vui không ở đây, có gì lạ không? Nếu để ý thấy thì em sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian để mình hiểu. Còn ok, thì em thấy cái thằng này nó bị square lên, right? Yeah. And the number 9 is square of 3, right? Yeah. So let's check the another one. We have 3x like 9x square is 3x square, right? 9 and x times to x square is the 3x all square, right? Yeah. Yeah, so get 9x squared. And another one, 5 equal, and 25 is like 5 squared, right? Yeah. So it is something like x squared minus 2, 3 squared. Oh, we have the same common, the common case that if you time x minus 3 and time to x plus 3 or 2x plus blah blah, so we get được là cùng một cái kiểu, đó là cái square của giá trị này trừ cho square giá trị kia, ở chỗ nào. Và giả sử thầy có một cái another example we have x minus 2 and x times to x plus 2, thì em sẽ có một cái quy tắc của nó, thì nó sẽ ra là x square minus 4, because 4 is 2 square, right? Yeah. Thì đó người ta gọi là difference of two square. Thì cái thằng này sau này mình sẽ dưới mình sẽ học nó nha, để mình sẽ quan sát lại đây. Nhưng mà trường hợp này thì mình vẫn sử dụng cái distribution law của cái two bracket mình làm đơn thuần thôi. So I move on to the another example. We have the expanding and simplify that we have the bracket that they are square. Square that means they time together two times, right? Yeah. So like 2 square that means 2 times 2, or 5 square that means 5 times. So what is the bracket that square? The bracket that square is equal to that bracket times 2 itself for 1 time, right? So let's split this bracket in question A. 3x plus 1 square equal 3x plus 1 times 2 itself 1 more. 3x plus 1. So
we just use the distribution law to get the second line, and then we simplify and get the last line. Okay. So the question B also, we use the technique that splits into the bracket at 17 times together, and then we get use distribution law and then simplify it. Okay. Do you have any questions in example 6? No. Okay. So we move on to exercise 1B. 1B question 1 is the use geometry to illustrate you what is it. Okay, I will do it for you. The question 1, only question 1. Okay, look into this question 1. Consider a figure alongside with give expression of area. Oh, area. That means we must have those formula, right? Like formula of rectangle is y times to width, right? Width times to length, and if we another like triangle must be used the formula base times height and 1/2, right? Okay, look into this diagram. The figure gives us a rectangle, so we use the formula that G with time to length. Okay, they want to get the expression area. What do you mean expression? Can you explain me what expression is? Like an equation or something. Yes, exactly. Yeah, right. Exactly. The expression, that means the equation of the thing that they want. The equation, what equation? The equation that you have, the variable or something constant or something of number or the value that they give. Yeah. So the expression, cái rectangle 1 á, nó muốn đi tìm cái area mà area của nó phải có chiều dài và chiều rộng, đúng không? So chiều dài của chiều rộng của thằng này nó chính là C and T, em cho là thằng nào cũng được. The expression of rectangle 1 is A times C is the area of rectangle 1. So the area of rectangle 1 get area rectangle 1 we have width times to length, so we get AC. So we can simplify. We can write down shortly. We just write AC. Okay. Yeah. So another one, the rectangular 4. Oh wait, a rectangular 2. The rectangular 2, you have the length or width or something. You can't use the length or width or either. We have the length or width ED, so we must find out the length or height something. How much? So yeah, right, exactly. Because it's same height or same width with the rectangle 1. So we have AD, a area of rectangle 2. So another one, a rectangle 3. We have the length or width is B, but must find the length of rectangle C. Yes, C, because it's same length with the rectangle 1. Okay, the last one is rectangle 4. Why rectangle 4? We have same length with D of rectangle 2, right? And modify out what C. This C. This one is D. Okay, so we have C times B times D. The question is the overall rectangular. We have on the side
the width side a plus b, and the long side, the length side is c plus d. So we turn together, we get a plus b times to c plus d, right? But we have in the bracket form, a plus b, a the length of the overall rectangle, and c plus d, a the width of the rectangle. So this is the area of the overall rectangle. But the last question they ask, what can you conclude? Ok, cái câu đó nó nói rằng là vậy cuối cùng bạn đưa ra một cái luận gì không? Thì cái thằng này nếu như mình sử dụng cái distribution law, we time together we get the AC plus AD and plus BC and plus BD. Thì cái thằng này là tất cả những cái tam giác bên trong mình, cái rectangle bên trong của mình, đúng không? Đó, đó nó giống như là area của tất cả cái tam giác cộng lại với nhau thôi. Rectangle. Thôi, vậy thôi, rất đơn giản. Get to the question 2. Just do okay, let me check. H and L. H and L. Just H and L. Okay. Can do it. Xong rồi thầy. Okay, H and L, the question B exercise. Okay, H. Sorry, 12 plus 5x minus 2x squared. Right? I got 5x plus 12 minus 2x squared. It's the same. Put the same. Same answer.
Okay. So how we write out the answer correctly, or look into for convenient or look beautiful? Okay, I prefer write it down in follow x power. What is x power? So we have 12 plus 5x and then minus 2x, right? 2x squared. So they write out the ascending power of x. The first thing, we have 0x or x power 0, right? And then we get another x value is x power 1, and then get x power 2. They write out to the ascending power of x. So we can manage like it's easier, okay? Or you can write down ascending power of x, like, but carefully because we have minus 2x first, right? Minus 2x first, you want me write down the minus 2x squared, and then we get 5x, and then last one is plus 12. Yeah, because 12 is positive, so we write out plus 12. But the minus 2x is minus, so we must be write clearly the minus in front those stuff. Okay. Yes. Okay, another one. Question L. The question L is 25 squared plus 20x plus 4. Yeah, đúng rồi thầy. Ok. Cái chỗ này nó ghi là theo kiểu descending power of x nha. Yeah. Explain question 3. Exam. Not exam. Cái thằng này là hồi nãy thầy có quảng cáo cho em đó, trường hợp mà dạng số gì đó cộng nhân cho có số gì đó trừ lại thì nó sẽ ra được cái kiểu như vậy. Thì ok, em có thể làm lại đúng theo phương pháp mình làm, hoặc là em có thể sử dụng cái trường hợp đó là dạng mẫu như thế này. Nhưng mà thầy muốn em làm theo phương pháp bình thường thôi, và sau đó mình sẽ nghiệm lại xem nó có đúng thực sự là như vậy không. Có nghĩa rằng ví dụ thầy sẽ demo cho em cái câu A. So the question A is 2. Nó something với cái ví dụ hồi trước của thầy sẽ chọn cái câu khác, câu B ha. A minus 5 time to A plus 5. So I do it in distribution law, like we do it before. So we get A times A, you get A squared. A times 5, we get plus A. Okay, and then we take the minus 5 times to term in the second bracket. We get 5A and minus 25. Okay, and then I simplify, get A squared. Look into it. We have this and this one cancel each other, and then we get 25. Look, it's same into the rule that I showed you. Just square both term in this bracket, and then we put the minus in between them, right? So I will demo another question. Question C. So we have 4 plus x and 10 to 4 minus x. If I use the rule I realize, okay, I have 4 square and x square, right? And I put the minus between them. So I get 16 minus
Okay. So if I doesn't believe thì thầy có thể làm lại xem nó có đúng hay không ha. So check this one. I use the old rule. I have 4 times 4 get 16 and 4 x minus 4x and then return x to the 4, we get a 4x and turn to we have to minus x squared. Oh, we have set. This cancel to get 16 minus 2x squared. Get it. Ủa, nhưng mà cái 4x ấy 4 cộng x với lại 4 trừ x, like can we swap it, là giống như đổi thành x cộng 4 và x trừ 4. Yeah, được, không sao cả. Tức là em muốn đổi nó thành là trừ cho cái thằng này cũng được hết. Tức là cộng 4x trừ cho 4x thì cũng ra được 0x. 0x that's cancel, we have 0. Nếu cái equation thì sao thầy? Equation is it? So we have the 6 minus plus 0x plus x minus x squared, and then we simplify, we get 6 squared. It seems into the rule I just realized. Good job. Now the question. Yeah, you do just one method that use the rule I give you, or use the old rule, use distribution law, and then you okay, question E and F. Question E and F. Okay. Wait, B and F for 3 or 4? Yes, 3. Okay, let's check the answer. We have question 3 is let 25a squared and minus 9, correct? 25 is... Oh, I thought we do B. Oh, you do B? Yeah, because con nghe là B. Oh, okay. Rồi B and F, đúng không? Yeah, đúng. Rồi B, right, and F, right? Yeah. Okay, another one, the next question 4. We have the square of the bracket. The square of bracket, that means you have times itself more times, like the example 6. So they switch it out to the bracket and turn together, get this one and this one. So they have the rule, but it's very complicated. So we show you another class. So just do it. Use the old method that you distribution law to find out. Get to the question A and E. A and E. Okay.
y đúng không thầy? Yeah. Xong rồi thầy. Let's check the answer. Question 4a. You get x squared plus 6x and 9. And the question E. Do you get your answer? Yes. Okay, and next another one. We had a question 5. It's more complicated, but like the work equation. The work problem. Work problem, that means the application to particular problem. Okay, look into the question 5. A square photograph has side length of the line AX. What is side length? The side length is a square. It's square photograph. Square photograph, that's side length, both length and width equal, right? So they just give us side length. That means we must be clear that we have both side x value. Okay. Yes. So we have x and x. Okay. They use the wooden frame. Okay. They use wooden frame. Wooden frame that cover on those square photograph. We have dimensions. Show that this one. Okay, show that the area rectangular form by the outside of frames is given by this question. Okay. They ask show the area of rectangular form by the outside of frame. What area outside of frame? Which frame? Cái cục màu cam luôn. Yeah, right, exact. The cục màu cam này. Chưa nào? Thì em phải show that rằng cái area of the orange shade nó là nhiêu đây? So how to find? Thì cái này mình sẽ không có công thức nào để mình tính được cái cục vành màu cam cả, đúng không? Nhưng mà mình có thể sử dụng cái phương pháp đó là mình trừ đi. Ok, mình trừ đi cái gì? Mình sẽ tính cái lớn và mình trừ đi cái nhỏ ở trong, mình get được cái vành ngoài. So, hóa đi cái lớn là cái nào vậy? Kích thước nó nhiều và cái nhỏ là như thế nào? Kích thước nó bao nhiêu? Then we find out the orange shade. Rồi, bây giờ em là có thể làm được không? Hay thì có cần thầy phải gợi ý thêm một chút xíu gì không? Thầy gợi ý thêm. So, em phải tìm ra cái diện tích của cái hình lớn là tính bao nhiêu dựa trên cái chữ kiện nó cho. Ok. Giả sử thì đặt nó là lên đi. Áo bự và width bự, đúng không nào? So we have the area của hình lớn thì nó sẽ là W time L, right? Rồi cái hình nhỏ thì nó bằng bao nhiêu thì mình sẽ có kích thước riêng cho nó luôn, thì thầy cho đại nó là L nhỏ và W nhỏ. So the area của cái nhỏ hơn ha, mình sẽ có là W time L. So cái vành bên ngoài nó sẽ là bằng cái thằng lớn này, nó trừ cho thằng nhỏ này, đúng không? Tức là W
Cái uppercase W and L minus 2 là ok. W and L. Vậy thôi. Tức là cái W là L này em phải tìm ra cụ thể nó là bao nhiêu luôn, còn W nhỏ và L nhỏ nó cũng vậy luôn, em phải tìm ra cụ thể nó bao nhiêu. Thì đây chính là cái đáp án cuối cùng của mình để tìm được cái share area bên ngoài. Có đấy. Yeah. Vậy cái area đó là cái cục màu cam đúng không thầy? Đúng rồi, nó là cục màu cam á. Khoan nha, hình như mình thầy nghĩ là không phải đó em. Outside the frame hả? By outside the frame. Thầy nghĩ là cái wooden frame đó em, chứ không phải là cái outside thôi. Tức là nó tính luôn nguyên cái hình luôn á em. Nó tính luôn nguyên cái hình luôn chứ không phải là, tức là cái lớn luôn á. Big one. Vậy. You just find out the big W and uppercase L. Sometimes you get area. Thầy cái này là phải simplify đúng không thầy? Giống như mình làm là dùng distribution law and then we can simplify. Tức là x cộng 6 với lại x cộng 4. Yes, time together. What do we get? So if you get the results same exactly to this one, it'll finish you show it. Finish the question. Con chỉ simplify được nó thôi. Simplify giống này không? Hay là khác đi? Con simplify nó thành giống như cái distributive law thầy. Ở trong cái bracket là x cộng 6 với lại x cộng 4. So M must be distributable rồi sau đó simplify tiếp nữa. Simplify tiếp nữa. Đều phải nhân vô chứ. Nhân vô cái equation này á thầy. No. Em phải nhân together với cái x plus 4, right? X plus 6 and x plus 4. X plus 6 and turn to x plus 4, right? Yeah. And you use the distribution law of get the square, and 6x,
4x and 6x and 34, right? Yeah. And then you simplify, gets the same equation to the question, right? Get the same. So if you have the same to the questions, it's finished. Gọi là em xong rồi, không cần làm nữa. Chương trình generate more. The question style, like you must be show that. The show that means you must be show that the same to the equation. Okay, same to the formula they give us. Chưa nào? Rồi thôi, hết rồi, xong rồi đó. Okay, thì before I show you the different two square, like the example 5 and the question 3, you get if you have the term minus and plus term together, we have the rule is called difference of two square. Okay, difference of two square. Difference of square does mean if you have a square minus b square, you can turn to a plus b times to a minus b. Okay. Thì cái thằng này người ta gọi là difference to square formula. Thì cái này là trường hợp đặc biệt ha, mình đã chứng minh lại rồi, mình đã làm rất là giỏi câu 3 rồi, và mình thấy nó có cùng một quy luật như vậy, và người ta tổng kết lại quy luật đó là như thế này luôn. Em write down cái quy luật này vô cho thầy. Thôi cho con đi toilet. Ok. Okay, into example 7 thì nó lại là câu chuyện đó thôi, thì mình làm cho nó nhiều hơn thôi chứ không có gì mới cả. Thì em đừng có lo lắng cái chuyện là nó đặt cái cộng trừ hay là cộng cộng phía trước hay phía sau nha, nó đều như nhau hết, nó same thing, được chưa nào? Và mình lưu ý là nếu mình sử dụng cái rule của nó thì em phải chắc chắn rằng mình phải square hết các cộng mà nó có. Ví dụ example A, we have 2x minus 3 and 2x plus 3, thì em phải clearly đạt là cái cộng của nó là 2x thì em phải square hết luôn chứ đừng có bỏ cái nào cả. Và 3 thì mình cứ square bình thường, nó không gì cả, và mình put minus between of them, chưa nào? So we get 4x squared minus 9, chưa nào?
So another one, we have the question C. The more complicated that we have 3x plus 4y and 3x minus 4y. So em phải clear rằng là cái thằng này mình phải square và cái thằng này mình phải square. And then we put the minus into between and then get this one. Được chưa nào? Rồi, vậy thôi thì nếu em sử dụng cái rule rồi thì phải rõ ràng cái cách mình làm để tránh mình bị sai. Còn nếu mình lỡ như mình quên á thì mình sử dụng lại cái rule distribution law một cách rất là đơn thuần thôi để mình làm. Còn không thì mình sử dụng cái thằng này thì mình phải rõ ràng cái đó nha, để tránh mình bị sai. Cái này thì không có gì khó cả, mình chỉ luyện tới luyện lui để mình tránh bị sai thôi. Thì thôi thầy sẽ tạm thời bỏ qua những cái câu hỏi ở đây. Thì thầy sẽ move on to the question 4. The question 4 thì cái này khá đặc biệt nha. Đó là em sử dụng cái differential square để em đơn giản hóa cách tính của một cái bài như là câu 4 chẳng hạn. Thì câu 4A này use differential square experiment to show that cái thằng này. Tại sao mình có thể sử dụng cái câu ví dụ câu Y này, tại sao 43 nhân cho 37 có thể bằng 43 square trừ cho 3 square. Thì mình có thấy là 43 square trừ 3 square nó giống như differential square đúng không em? Đúng không? Cái gì đó differential square. Thì cái này hơi khó chút xíu, thì sẽ show ra câu AE cho em. So let's say thầy sẽ viết lại cho em thấy cái câu của mình. We have 43 10 to 37 and they tell us that it's equal 40 square minus 3 square. Okay. What if I try down the 40 square minus 3 square into the two bracket that they plus and minus into the question like the rule of differential square. So we have 4 minus plus 3, right? And then we have another bracket, we have 40 minus 3, right? I did it right because I used I use inversely, not directly. I use inversely that I turns from the right side to the left side of the formula. Okay, write down. Yeah, this is the left side. Sorry, right side. So I turn to left side. Okay, this is the right side. And then I turn to the left side. Right? Got it? So I get 40 plus 3 and 40 minus 3. So this is a number, so I can't write down directly. I can plus and minus directly. So I get the number of those. So 40 plus 3 is 43, right? And 40 minus 3 I get. I must be write down the time between the terms. So I write down the time like cross is cross. So we have 37. Look, it's the same with this. Okay, you clear it? You got it? Yeah. So they want to use the differential square to show that this one is something with this one. So you must be write down the expression of rule, and then simplify to get this one row. So it has same thing. So you finish question. Thì đó, em sẽ không cần làm gì nữa, em đã finish rồi. Vậy thôi, chưa nào? Thì đó là cái câu số A1. Đây. So A2 nó cũng vậy. Thì em cũng làm trò đó là em turn to the left side of the differential square. Thì em get được 25 plus 25 minus 1 times to 25 plus 1.
Minus hay plus em để trước hay để sau cũng được ha, front or back cũng được hết, không sao cả, thì nó cũng giống nhau thôi, không gì khác cả, tại vì nó nhân mà. So em làm câu số A2 and then you làm luôn nguyên cái câu B cho thầy. Tức là câu B em evaluate by using cái thằng này. Thầy sẽ làm câu B1 cho em ha. Em làm câu A2 rồi em làm những câu B còn lại. Thầy sẽ làm show cho em demo lại câu B1. We have 18 times to 24 or 22. Thì thầy phải đi tìm cái cộng số gì đó, cái what's the number that square minus 2, what is the number square. Thì cái thằng này của mình cũng phải find out cái giá trị đó. Thì làm sao để find out? Thì mình cũng canh, mình check those numbers that we can find those number that's plus and minus, get được cái số này. Thì cái này cũng không có gì khó cả, mình nhìn vô biết là số 20 và 2 rồi đúng không? So we have 20 minus 2 and 10 to 20 plus 2. So I use the formula of difference square. I get 20 square 10 minus 20. So I can calculate directly by hand. So we have 400 and minus 4, we get 396. That is exactly the same whether we calculate the 18 times to 22. Thì đó là cái phương pháp làm câu B, được chưa nào? So em làm cái câu A2 và B2 và B3 luôn. Thì đây chính là cái hướng dẫn mình làm, được chưa nào? Thì nói chung cũng làm lại, làm đi làm lại cho mình hiểu thôi. Rồi chơi. Thầy ơi, thầy đổi lại trang kia được không thầy? Thầy đổi lại trang kia giùm con.
Xong rồi thầy. Rồi thì cái thằng này em phải gửi qua cho thầy xem, rồi vì cái này không có bởi chứng minh đâu cả. Rồi cứ chụp qua đi. Dạ. Vào chụp vào lều đặt. Đúng rồi, chính xác. Rồi, hôm nay mình học tới đây thôi và thầy chưa có cho bài tập gì cả. Thì em thấy sao? Cái buổi đầu tiên thì thầy chỉ dạy những sơ sơ những cái bài đơn giản thôi. Thì sau này thì thầy sẽ dạy nhiều hơn cho em, phần mới hơn và kiến thức mới. Thì cái này kiến thức nó cũ thôi, nhưng mà nó cũng có phần mới. Thì ok, thì thầy không cho bài tập nhưng mà em có thể đọc trước cho thầy cái phần T. Thì mình cái chapter 1 này là nó có rất là nhiều phần, thì em đọc cho thầy phần T. Và ok, có rất là nhiều nè, nhiều lắm, nhiều. Thì mình học hết phần chapter 1 này á, mình sẽ rất là dễ dàng đi qua những phần khác, thoải mái hơn rất là nhiều. Nhưng mà khá là khó nha, chapter 1 rất là khó nha, chứ không phải dễ đâu. Rồi, thì em đọc phần tiếp theo cho thầy nha. Đọc được tới đâu thì đọc tới đó, thì bữa sau thì sẽ giảng cho em rất là dễ hơn, nhanh hơn. Vậy thôi. So, any question? No. Nhà em ở đâu? Quận 7 hả? Dạ. Ok. Rồi, bye em. Dạ, chào thầy. Chào.